Vào tối qua, vừa xảy ra vụ cháy lớn tại khu vực nhà kho chứa vật dụng của một hộ dân trên đường Lê Văn Tám, phường Xuân Hương, Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Theo đó, thông tin ban đầu cho biết người dân phát hiện lửa bùng lên trong kho nên hô hoáng và tìm cách dập lửa. Tuy nhiên, do bên trong chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên việc chữa cháy tại chỗ không hiệu quả. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng cùng nhiều xe cứu hỏa đã đến hiện trường triển khai chữa cháy. Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế, không để lan rộng. Tuy nhiên, nhà kho và nhiều vật dụng bên trong bị thiêu rụi. Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại và làm rõ nguyên nhân của vụ việc. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Gia Lai vừa phối hợp với Công an xã Iagrai đã bắt quả tang một đối tượng vận chuyển pháo lậu từ biên giới về nội địa để tiêu thụ với số lượng lớn. Sau thời gian mật phục, vào khoảng 3 giờ ngày 28 tháng 12, lực lượng công an phát hiện phương tiện là một ô tô bán tải lưu thông trên tỉnh lộ 664, theo hướng từ xã Iao về xã Iagrai có nghi vấn chở pháo lậu nên dừng phương tiện kiểm tra. Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe bán tải do đối tượng Phạm Văn Thành điều khiển đang chở theo 210 hộp pháo hoa nghi pháo nổ loại 49 ống được giấu trong các bao màu đen, tổng trọng lượng là 315 kg. Bước đầu, Thành khai nhận đã mua số pháo lậu trên từ một đối tượng chưa rõ danh tính, sau đó chở đi tiêu thụ. Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường đang tiếp tục điều tra truy xét nguồn gốc pháo lậu, giám định với tang vật thu giữ và xác định các đối tượng có liên quan để đấu tranh làm rõ. Công an thành phố Hà Nội vừa bắt giữ 3 đối tượng liên quan đến hành vi mua bán tàng trữ trái phép súng thông qua mạng xã hội. Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an thành phố Hà Nội phát hiện đối tượng Nguyễn Hà Giang trú tại phường Định Công, Hà Nội đăng tải nội dung rao bán súng tự chế PCB. Làm việc với cơ quan công an, Giang khai nhận vào khoảng tháng 10 năm 2025, do không còn nhu cầu sử dụng, Giang đăng bài rao bán thanh lý và gửi khẩu súng cho anh trai là Nguyễn Hà Nam trú tại xã Hoàng Khương, tỉnh Phú Thọ cất giữ. Sau đó, Giang tiếp tục mua thêm khẩu súng PCP khác với giá 9 triệu đồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đỗ Ngọc Anh, Nguyễn Hà Nam và Nguyễn Hà Giang để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Dù chưa đưa vào khai thác 13 km đầu tuyến cao tốc, Vân Phong Nha Trang đã xuất hiện nhiều vị trí mặt đường hư hỏng, phải bóc lên để thảm lại. Tại đoạn tuyến dài 13 km từ phía nam của cửa hầm Cổ Mã đến nút giao tại xã Vạn Ninh cho thấy nhiều điểm mặt đường bị hư hỏng, tập trung chủ yếu tại km 292 cộng km 298. Theo đại diện Ban điều hành dự án cao tốc Vân Phong Nha Trang thuộc Ban quản lý dự án 7 Bộ Xây dựng, các điểm hư hỏng phát sinh chủ yếu do ảnh hưởng của mưa lũ. Ban đầu hư hỏng chỉ ở quy mô nhỏ, tuy nhiên đơn vị đã chủ động mở rộng phạm vi khắc phục nhằm đảm bảo mặt đường êm thuận, an toàn và chất lượng công trình. Đến nay, các vị trí hư hỏng đã được xử lý xong. Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã đẩy mạnh thực hiện chuyên đề xử lý người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm nồng độ cồn, qua đó góp phần kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông. Tại chốt kiểm soát nồng độ cồn trên đường Lê Duẩn do Tổ Cảnh sát Giao thông địa bàn Buôn Ma Thuột thực hiện, đa số người dân tham gia giao thông có ý thức chấp hành khá tốt các quy định của luật trật tự an toàn giao thông đường bộ như có giấy tờ đầy đủ, phương tiện đảm bảo an toàn kỹ thuật, không có nồng độ cồn trong máu. Tuy nhiên, vẫn có một số trường hợp vi phạm. Về uống mấy ly thôi, chứ cũng không uống nhiều. Mới có 7 giờ rưỡi là đi về. Đi về để là bị mấy chú giao thông bắt thôi, không có gì hết đó. Để phát huy hiệu quả công tác xử lý vi phạm nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông được bố trí kết hợp tại chốt cố định và tuần tra lưu động nhằm kịp thời phát hiện ngăn chặn các hành vi quay đầu né tránh việc kiểm tra của lực lượng chức năng. Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp lái xe vi phạm theo phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bảo đảm mọi hành vi vi phạm khi bị phát hiện đều xử lý đúng quy định pháp luật. Trong đó, cao điểm xử lý nồng độ cồn theo 2 khung giờ, từ 12 giờ đến 14 giờ 30 phút và từ 19 giờ đến 22 giờ. Qua quá trình chúng tôi kiểm tra thì đa số người tham gia giao thông đều chấp hành nghiêm quy định khi tham gia giao thông. Bên cạnh đó thì còn một số trường hợp vẫn điều khiển phương tiện trong hơi thở có nồng độ cồn. Thì đối với những trường hợp này chúng tôi sẽ xử lý rất là kiên quyết vì đây là những nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông. Trong năm 2025, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản trên 10.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Qua đó đã góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trên cả 3 tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương so với năm 2024.
Sử dụng rượu bia đi xe là gây mất an toàn giao thông ạ, cho mình và cho người khác ạ. Nên không nên sử dụng rượu bia khi lái xe. Hiện nay, nhiều người vẫn có tâm lý chủ quan, điều khiển phương tiện tham gia giao thông sau khi đã sử dụng bia rượu. Do đó, việc quyết liệt thực hiện các chuyên đề, cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn góp phần nâng cao nhận thức và kéo giảm các hành vi vi phạm quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông. Tin quốc tế, 2 chiếc trực thăng va chạm giữa không trung và rơi ở New Jersey của Mỹ khiến một phi công thiệt mạng, người còn lại nguy kịch. Vụ va chạm giữa 2 chiếc trực thăng ở khu vực sân bay Hamilton xảy ra vào khoảng 11 giờ 25 phút ngày 28 tháng 12. Trên mỗi chiếc trực thăng chỉ có một phi công, không chở thêm ai. Video từ hiện trường cho thấy một chiếc trực thăng quay tròn và rơi nhanh xuống đất. Cảnh sát và lực lượng cứu hỏa sau đó dập tắt ngọn lửa bao trùm một trong 2 chiếc trực thăng dưới đất. Chiếc trực thăng đỏ bị gãy đuôi và phần đầu bị hư hại nặng. Chiếc màu trắng dường như bị thiêu rụi hoàn toàn, chỉ còn lại phần thân dưới. Nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra, làm rõ. Cục điều tra đặc biệt 180 ngày tại Hàn Quốc về cựu Tổng thống Yoon Suk Yeol và vợ ông Kim Ki-hong Hee đã hoàn tất với mức án đề xuất đối với Kim là 15 năm tù. Nhóm công tố viên đặc biệt xác nhận các cáo buộc tham nhũng của ông Yoon và vợ, bao gồm thao túng giá cổ phiếu và nhận quà xa xỉ, và đề nghị Kim Ki-hong-hee mức án 15 năm tù giam. Vụ án đánh dấu lần đầu tiên một đệ nhất phu nhân bị xét xử trong khi bị giam giữ tại Hàn Quốc. Tòa án Seoul dự kiến tuyên án bà Kim vào ngày 28 tháng 1 năm 2026. Cựu Tổng thống Yoon cũng đang bị xét xử với cáo buộc chủ mưu nổi loạn khi ban bố thiết quân luật một năm trước, đẩy đất nước vào khủng hoảng chính trị. Cáo buộc này đồng nghĩa ông có thể phải chịu án tù chung thân, thậm chí là tử hình, song cựu Tổng thống Yoon phủ nhận hành vi sai trái. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Hàn Quốc khi cả cựu tổng thống và phu nhân đều bị bắt giữ. Thưa quý vị, cận Tết Nguyên đán, nhu cầu thanh toán chuyển tiền của người dân tăng mạnh, cũng là thời điểm các chiêu trò lừa đảo trên không gian mạng gia tăng với thủ đoạn ngày càng tinh vi. Hàng nghìn vụ việc lừa đảo qua mạng, nhưng cũng có nhiều khách hàng bình tĩnh xử lý hoặc là được xử lý ngay tại quầy giao dịch, giúp bảo toàn số tiền trong tài khoản. Chị Vui làm việc trong một công ty xuất nhập khẩu tại Hà Nội. Làm việc từ 8 giờ sáng đến 17 giờ, nên việc mua sắm trực tuyến đã trở thành thói quen của chị và đồng nghiệp. Theo chị Vui, việc mua hàng trực tuyến tiện lợi, nhưng gần đây chị cũng gặp nhiều chuyện đáng ngờ. Như có người gọi điện nói là giao món hàng, nhưng yêu cầu chị chuyển khoản số tiền 10.000 đồng để xác nhận đơn hàng. Vì nhiều việc và số tiền nhỏ nên chị đã nhanh chóng chuyển khoản. Shipper có gửi đến cho tôi một đường link và yêu cầu tôi là sẽ xác nhận là đã thanh toán vào cái đơn hàng đấy cho bạn ý. Thì sau khi mà tôi biết được là trên các kênh thông tin truyền thông cũng có rất nhiều cái thông tin về kích hoạt vào những cái đường link giả mạo là sẽ dẫn đến lừa đảo và chiếm đoạt tài khoản, thì tôi nhận thấy rằng đây có thể là một chiêu thức lừa đảo, nên là tôi đã không thực hiện cái thao tác đấy ạ. Anh Tuyên, chủ một cửa hàng tạp hóa, cần nhập lượng hàng lớn để bán dịp cuối năm. Trước đó nhận hàng thì mới chuyển tiền, nhưng lần này đối tác lại yêu cầu chuyển tiền trước. Do cần nguồn hàng nên chút nữa anh đã bị sập bẫy. Tôi chạy tức tốc ra đây để nhờ các bạn rút sổ tiết kiệm để tôi chuyển cho bên kia. Nhưng mà rất là may thì được các bạn tư vấn là cần phải kiểm tra kỹ thông tin của bên bán thì mình mới chuyển, không thì lại mất hết. Thì tôi có gọi điện lại xác nhận thì bên đấy đã chặn tôi trên mọi nền tảng. Ngân hàng chúng tôi thì trong thời gian gần đây cũng đã gặp khá nhiều những cái trường hợp khách hàng ra với mục đích là rút tiền đột xuất. Chúng tôi có thể hướng đến khách hàng với những cái bệnh viện cảnh báo ở đây. Thì khách hàng sau khi mà họ được tham khảo, họ xem những cái ví dụ mà chúng tôi đưa ra, thì họ sẽ nhận thức lại được cái vấn đề của mình, và từ đó họ sẽ có những cái suy nghĩ lại và cân nhắc lại cái việc chuyển tiền. Theo Ngân hàng Nhà nước, hệ thống thông tin hỗ trợ quản lý, giám sát và phòng ngừa rủi ro gian lận trong hoạt động thanh toán đã phát đi trên 2 triệu lượt cảnh báo lừa đảo tới khách hàng. Hơn 670.000 giao dịch đã được người dùng chủ động dừng hoặc hủy sau khi nhận được cảnh báo, với tổng giá trị gần 2.600 tỷ đồng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt hiện tăng khoảng 500 lần về số lượng và hơn 60 lần về giá trị so với cách đây 20 năm. Sự bùng nổ của phương thức thanh toán này cũng đặt ra yêu cầu cấp thiết về đảm bảo an toàn giao dịch, tránh bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối với các khách hàng sử dụng dịch vụ trực tuyến thì điều quan trọng nhất là khách hàng tuyệt đối không cung cấp tài khoản, mật khẩu, mã OTP thông qua các cái đường link lạ do đối tượng gửi đến hoặc các cuộc gọi mạo danh các cơ quan nhà nước, công an, thuế, điện lực nhằm yêu cầu khách hàng là thanh toán các khoản phí, chuyển tiền hoặc là thanh toán tiền điện, v.v. Ngoài ra thì khách hàng lên gọi trực tiếp đến các tổng đài của ngân hàng hoặc ra các phòng giao dịch gần nhất để được xác minh thông tin. Đối với các cuộc gọi lừa đảo như vậy thì khách hàng lên đổi mật khẩu, tạm dừng dịch vụ và liên hệ tổng đài của ngân hàng để cung cấp và để ngân hàng xác minh thông tin và có do ngân hàng gọi hay không. Khách hàng lên truy cập vào các cái trang chính thống của ngân hàng hoặc qua các cái kênh phương tiện truyền thông để cập nhật các cái hình thức lừa đảo mà các đối tượng hay sử dụng.